Đặt tên cho con là một phần rất là quan trọng, bởi vì cái tên sẽ theo con suốt cả cuộc đời. Không những như vậy, cái tên còn mang rất là nhiều cái ý nghĩa mà cha mẹ mong đợi và gửi gắm yêu thương vào trong đó nữa. Và hôm nay là 40 cái tên dành cho bé trai hay nhất và ý nghĩa nhất mà Trang đã chắt lọc. Và với những các bạn mà mới với cái kênh của mình xin giới thiệu mình là Coach Trang. Với những bậc cha mẹ chuẩn bị sinh bé gái thì các bạn hãy xem cái video khác của Trang nhé. Trang đã có video 50 cái tên hay nhất dành cho bé gái ở trong kênh Coach Trang, và Trang sẽ để cái đường link ở phía trên này cũng như là ở phía dưới phần mô tả. Và các cha mẹ thân mến, tên gọi cũng như tên đệm khi mà kết hợp với lại họ của từng em bé và ngày sinh của từng em bé thì sẽ ra một cái tổng hợp 18 chỉ số trong thần số học rất là thú vị. Vì vậy cho nên là những cái bé mà có cùng tên thì sẽ có những chỉ số và những cái bộ số khác nhau. Chính vì vậy cho nên là tính cách của từng bé và đặc điểm cuộc đời của từng bé sẽ trở nên rất là độc đáo và hoàn toàn không giống nhau. Và trong video này Trang sẽ kết hợp ý nghĩa trong thần số học với cái tên gọi của bé. Và cái điều này sẽ được xác định bởi việc phân tích nguyên âm đầu tiên của bé và cũng như là cái chữ cái đầu tiên của bé nữa. Và cái sự kết hợp này nó sẽ chiếm khoảng 5% tính cách của bé. Ngoài ra các ba mẹ hãy lưu ý giúp Trang là khi mà kết hợp cái cụm tên đệm và tên gọi này thì kết hợp với lại họ của các bé thì sẽ ra một cái chỉ số khác nhau. Vì vậy ba mẹ hãy nhớ xem cái video mà đặt tên con theo thần số học mà Trang đã để ở phía đường link miêu tả bên dưới và bên trên này, để các ba mẹ hãy tìm hiểu xem toàn bộ cái họ và tên của con thì sẽ ra cái ý nghĩa như thế nào. Điều này sẽ quan trọng hơn rất là nhiều so với việc là chỉ chọn cho bé cái tên đệm và tên gọi thôi, được không ạ? Sau đây là 40 cái tên dành cho bé trai mà Trang đã chọn lọc được ra rất là kỹ lưỡng rồi. Và bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé. Với tên gọi là An thì tên gọi của An thì có những cái tên đệm và tên gọi hay như sau. Đó là Hoàng An, Thế An, Phúc An. Với tên gọi là bé An thì chữ A ở trong thần số học tương ứng với số 1, biểu tượng của sự tiên phong, lãnh đạo và quyết đoán. Như vậy bé sẽ là người mạnh mẽ, tự lập và luôn giữ được sự bình an ở trong tâm hồn cũng như cuộc sống. Tiếp theo là tên gọi là Anh thì chúng ta có tên đệm là Hoàng Anh, Nhật Anh, Bảo Anh, Tuấn Anh, Việt Anh, Đức Anh. Và tên gọi Anh thì chữ A ở trong thần số học tương ứng với số 1, cũng là biểu tượng của sự tiên phong, lãnh đạo và quyết đoán. Như vậy bé có tố chất của lãnh đạo và khả năng tự lập, luôn tiên phong ở trong mọi lĩnh vực. Với tên gọi là Bách thì chúng ta có Văn Bách, Hoàng Bách. Tên gọi của bé là Bách thì chữ bờ ở trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hợp tác và cân bằng. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé sẽ là người mạnh mẽ, biết hợp tác, nhưng cũng có khả năng tự lập và tiên phong trong cuộc sống. Tên gọi Bảo, chúng ta có Quốc Bảo, Gia Bảo, Minh Bảo, Hoàng Bảo. Tên gọi của bé là Bảo thì chữ bờ ở trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hợp tác và cân bằng. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé sẽ là người có sự hòa hợp và biết cách lãnh đạo, luôn giữ gìn và bảo vệ giá trị của mình. Tên gọi là Công, mình có Minh Công, Tuấn Công, Hoàng Công. Và tên gọi Công thì chữ cờ ở trong thần số học tương ứng với số 3, biểu tượng cho sự sáng tạo và giao tiếp. Nguyên âm O mang số 6, đại diện cho sự hài hòa và tình yêu gia đình. Như vậy bé sẽ là người biết cân bằng giữa công việc và cuộc sống, luôn giao tiếp tốt và duy trì sự hài hòa. Tên gọi Cường có Hoàng Cường, Hùng Cường, Duy Cường. Tên gọi bé Cường, chữ cờ trong thần số học tương ứng với số 3, biểu tượng cho sự sáng tạo, tự do và hài hước. Nguyên âm đầu tiên là chữ U mang số 3, cũng đại diện cho sự sáng tạo, trí tưởng tượng phong phú. Bé sẽ là người mạnh mẽ, sáng tạo, đầy năng lượng, luôn tỏa sáng trong cuộc sống. Tên gọi Dũng có Tiến Dũng, Quốc Dũng, Anh Dũng, Trí Dũng. Tên gọi của bé là Dũng, chữ giờ trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng cho sự kiên nhẫn.
cẩn trọng và trung thành. Nguyên âm U mang số 3 đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người trung thành và quyết tâm, nhưng cũng đầy sáng tạo trong suy nghĩ và hành động. Tên gọi Dương có Hoàng Dương, Minh Dương. Tên gọi của bé là Dương, chữ giờ trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng cho sự kiên nhẫn và ổn định. Nguyên âm U mang số 3 đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người kiên nhẫn, biết cách giữ gìn lập trường của mình nhưng vẫn sáng tạo và năng động ở trong cuộc sống. Tên gọi Duy, Thanh Duy, Công Duy, Minh Duy, Văn Duy. Tên gọi của bé là Duy, chữ giờ trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng của sự kiên nhẫn, ổn định và trách nhiệm. Nguyên âm U mang số 3 đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người kiên nhẫn và có trách nhiệm nhưng vẫn giữ được sự sáng tạo trong mọi hoàn cảnh. Tên gọi Hải có Mạnh Hải, Duy Hải, Hoàng Hải, Minh Hải. Tên gọi bé Hải, chữ hờ ở trong thần số học tương ứng với số 8, biểu tượng của sự mạnh mẽ, quyết đoán và năng động. Nguyên âm A mang số 1 đại diện cho sự tiên phong, lãnh đạo. Như vậy bé sẽ là người có năng lượng mạnh mẽ, tự tin và luôn tìm cách đạt được mục tiêu ở trong cuộc sống. Tên Hiếu có Minh Hiếu, Quang Hiếu, Trung Hiếu. Tên gọi của bé là Hiếu, chữ hờ ở trong thần số học tương ứng với số 8, biểu tượng cho sự mạnh mẽ và quyết đoán. Nguyên âm Y đầu tiên mang số 9, đại diện cho sự nhân ái và sự thấu hiểu. Như vậy bé sẽ là người có lòng nhân ái, biết quan tâm và luôn sẵn lòng giúp đỡ người khác. Tên gọi là Hoàng có Minh Hoàng, Duy Hoàng, Việt Hoàng và Huy Hoàng. Tên gọi của bé là Hoàng, chữ hờ trong thần số học tương ứng với số 8, biểu tượng cho sự mạnh mẽ, quyết đoán và năng động. Nguyên âm O mang số 6, đại diện cho sự hài hòa và tình yêu gia đình. Như vậy bé sẽ là người quyết đoán, kiên định, biết cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống. Tên gọi Hưng có Minh Hưng, Bảo Hưng, Anh Hưng, Đức Hưng, Quốc Hưng, Gia Hưng, Thanh Hưng, Hoàng Hưng, Khánh Hưng, Ngọc Hưng. Tên gọi của bé là Hưng, chữ hờ ở trong thần số học tương ứng với số 8, biểu tượng cho quyền lực, sức mạnh và sự quyết đoán. Nguyên âm U mang số 3 đại diện cho sự sáng tạo và linh hoạt. Bé sẽ là người có tiềm năng phát triển mạnh mẽ và khả năng đem lại sự thịnh vượng. Huy có Quang Huy, Văn Huy, Nhật Huy, Gia Huy và Đức Huy. Tên gọi của bé là Huy, chữ hờ ở trong thần số học tương ứng với số 8, biểu tượng của sự mạnh mẽ, quyết đoán và năng động. Nguyên âm U mang số 3 đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người sáng tạo, đầy năng lượng và có khả năng truyền cảm hứng cho người khác. Khang có Minh Khang, Hữu Khang, Đức Khang, Bảo Khang. Tên gọi của bé là Khang, chữ K ở trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng cho sự hợp tác, nhạy bén và hòa đồng. Nguyên âm A mang số 1 đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Điều này cho thấy bé có khả năng phát triển ổn định, khỏe mạnh và thông minh. Khánh có Bảo Khánh, Đức Khánh, Hải Khánh, Minh Khánh. Tên gọi của bé là Khánh, chữ K trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hợp tác, nhạy bén và hòa đồng. Nguyên âm A mang số 1 đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé có khả năng hợp tác và dẫn đầu tốt, luôn kiên nhẫn và sẵn sàng học hỏi. Khoa, Anh Khoa, Minh Khoa, Đăng Khoa, Vĩnh Khoa. Tên gọi của bé là Khoa, chữ K trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng cho sự hợp tác và cân bằng. Nguyên âm O mang số 6 đại diện cho sự hài hòa và tình yêu gia đình. Như vậy bé sẽ là người thông minh, hòa hợp và biết cách duy trì các mối quan hệ cân bằng trong cuộc sống. Tên Lâm, Bảo Lâm, Tùng Lâm, Minh Lâm, Hữu Lâm, Phúc Lâm. Tên gọi của bé là Lâm, chữ L ở trong thần số học
tương ứng với số 3, biểu tượng cho sự sáng tạo và linh hoạt. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Bé sẽ có sự thông minh và khả năng thích ứng tốt ở trong cuộc sống. Tên Khôi có Duy Khôi, Ngọc Khôi. Tên gọi của bé là Khôi, chữ K trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hợp tác, nhạy bén và hòa đồng. Nguyên âm O mang số 6, đại diện cho sự ấm áp và tình cảm. Bé sẽ có khả năng quan tâm đến người khác và tạo ra sự liên kết mạnh mẽ giữa con người với con người. Tên Long có Việt Long, Hoàng Long, Bảo Long. Tên gọi của bé là Long, chữ L ở trong thần số học tương ứng số 3, biểu tượng cho sự sáng tạo và sự thể hiện bản thân. Nguyên âm O mang số 6, đại diện cho sự hài hòa và tình yêu gia đình. Như vậy bé sẽ là người sáng tạo, biết yêu thương và hài hòa trong các mối quan hệ. Tên Mạnh, tên gọi là Mạnh, có Hoàng Mạnh, Tiến Mạnh, Duy Mạnh. Tên gọi của bé là Mạnh, chữ M ở trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng của sự ổn định và kiên trì. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé sẽ là người mạnh mẽ, kiên định và luôn giữ vững lập trường. Tên Minh có Khánh Minh, Nhật Minh, Đức Minh. Tên gọi của bé là Minh, chữ M ở trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng của sự vững chãi, cẩn thận và chăm chỉ. Nguyên âm Y mang số 9, đại diện cho sự trí tuệ và lý tưởng cao đẹp. Bé sẽ là người sáng suốt, kiên định và mang lại sự khai sáng cho người khác. Tên gọi là Nam có Sơn Nam, Hải Nam, Hoàng Nam, Thành Nam. Tên gọi của bé là Nam thì chữ N ở trong thần số học tương ứng với số 5, biểu tượng của sự tự do, phiêu lưu và sáng tạo. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé có tinh thần tự do, tiên phong và năng động ở trong cuộc sống. Tên gọi là Phát có Hữu Phát, Tấn Phát. Tên gọi của bé là Phát thì chữ P ở trong thần số học tương ứng với số 7, biểu tượng của sự tư duy sâu sắc và tri thức. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Điều này cho thấy bé sẽ có khả năng thành công, thịnh vượng và luôn nỗ lực ở trong công việc. Tên Phong có Văn Phong, Nam Phong, Bình Phong, Huy Phong, Nguyên Phong, Dương Phong. Tên gọi của bé là Phong thì chữ P ở trong thần số học tương ứng số 7, biểu tượng của sự chiêm nghiệm, tri thức và tư duy sâu sắc. Nguyên âm O mang số 6, đại diện cho sự hài hòa và tình yêu gia đình. Như vậy bé sẽ là người có tri thức và sự cân bằng trong các mối quan hệ, giàu tình cảm với những người xung quanh. Tên Phúc có Anh Phúc, Hoàng Phúc, Hồng Phúc, Sơn Phúc, Minh Phúc, Thiên Phúc. Tên gọi của bé là Phúc thì chữ P ở trong thần số học tương ứng với số 7, biểu tượng cho sự chiêm nghiệm, tri thức và tư duy sâu sắc. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé có khả năng tư duy sâu và yêu sự sáng tạo, luôn mang lại may mắn cho người khác. Tên Quân có Anh Quân, Minh Quân, Dương Quân, Hoàng Quân, Quốc Quân. Tên gọi của bé là Quân, chữ Q trong thần số học tương ứng số 8, biểu tượng của sự mạnh mẽ, quyền lực và quyết đoán. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé có khả năng lãnh đạo và quyết đoán, nhưng vẫn giữ sự sáng tạo và luôn vui tươi ở trong cuộc sống. Tên Quang có Văn Quang, Minh Quang, Hải Quang, Đức Quang, Bảo Quang, Nhật Quang. Tên gọi của bé là Quang, chữ Q trong thần số học tương ứng số 8, biểu tượng cho sự quyền lực, lãnh đạo và sự mạnh mẽ. Nguyên âm U mang số 3, đại diện sự sáng tạo và niềm vui. Điều này cho thấy bé có khả năng lãnh đạo và truyền cảm hứng. Tên Quốc có Minh Quốc, Bảo Quốc, Văn Quốc. Chữ Q trong tần số học tương ứng với số 8, biểu tượng cho quyền lực và sự quyết đoán. Nguyên âm U mang số 3, đại diện sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người quyết đoán, có khả năng lãnh đạo và luôn giữ tinh thần lạc quan. Tên Sơn, Ngọc Sơn, Lam Sơn, Đức Sơn, Hoàng Sơn và Thanh Sơn. Tên gọi của bé là Sơn, chữ S trong thần số học tương ứng với số 1,
biểu tượng cho sự tiên phong và lãnh đạo. Nguyên âm O mang số 6 đại diện cho sự hài hòa và tình yêu thương, gia đình. Như vậy bé sẽ là người kiên định, vững chắc và biết cách duy trì sự cân bằng ở trong cuộc sống. Tên Tâm có đức tâm, minh tâm, hải tâm và thiện tâm. Tên gọi của bé là Tâm trong chữ tờ trong thần số học mang chữ tờ trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự cân bằng và hợp tác. Nguyên âm A mang số 1 đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy bé sẽ là người nhân hậu, biết lắng nghe và đồng cảm với người khác, nhưng vẫn giữ được bản lĩnh mạnh mẽ. Uy có Khải Uy, Thái Uy. Tên gọi của bé là Uy. Chữ U trong thần số học tương ứng với số 3, biểu tượng sự sáng tạo, lạc quan. Và nguyên âm Y mang số 7 đại diện cho trí tuệ và khả năng phân tích. Như vậy bé sẽ là người thông minh, sáng tạo và luôn suy nghĩ cẩn trọng trước khi hành động. Tên Tùng có Duy Tùng, Sơn Tùng, Hoàng Tùng, Bảo Tùng, Văn Tùng, Thanh Tùng. Tên gọi của bé là Tùng, chữ tờ trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hòa nhã, hợp tác và cân bằng. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và trí tưởng tượng phong phú. Như vậy bé có khả năng cân bằng và sáng tạo, thích làm việc theo cách riêng của mình và giàu lòng nhân ái. Tên Việt có Hoàng Việt, Bảo Việt, Minh Việt. Tên gọi của bé là Việt, chữ V trong thần số học tương ứng với số 4, biểu tượng của sự ổn định và kiên trì. Nguyên âm Y mang số 9, đại diện cho sự nhân ái và lý tưởng cao đẹp. Như vậy bé sẽ là người biết cống hiến cho lý tưởng và giữ vững lập trường trong cuộc sống. Tên Tuấn có Duy Tuấn, Văn Tuấn, Anh Tuấn, Minh Tuấn và Ngọc Tuấn. Tên gọi của bé là Tuấn, chữ tờ trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng của sự hợp tác và cân bằng. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và trí tưởng tượng phong phú. Như vậy, bé có khả năng tạo sự hòa hợp với mọi người xung quanh, đồng thời thể hiện sự sáng tạo và độc đáo trong cách sống. Tên Vinh có Quang Vinh, Hoàng Vinh và Công Vinh. Tên gọi của bé là Vinh, chữ V trong thần số học tương ứng số 4, biểu tượng cho sự ổn định và kiên trì. Nguyên âm Y mang số 9, đại diện cho sự nhân ái và lý tưởng cao đẹp. Như vậy bé sẽ là người vững chắc và biết quý trọng giá trị của sự thành công ở trong cuộc sống. Tên Trung có Quân Trung, Anh Trung, Duy Trung, Đức Trung và Hoàng Trung. Tên gọi của bé là Trung thì chữ tờ trong thần số học tương ứng với số 2, biểu tượng cho sự cân bằng, đáng tin cậy và trung thành. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy, bé sẽ là người đáng tin cậy và trung thành, nhưng cũng biết cách tận hưởng cuộc sống một cách sáng tạo và vui vẻ. Tên Vũ có Đình Vũ, Minh Vũ, Thiên Vũ, Việt Vũ và Anh Vũ. Tên gọi của bé là Vũ, chữ V trong thần số học tương ứng số 4, biểu tượng cho sự ổn định và kiên trì. Nguyên âm U mang số 3, đại diện cho sự sáng tạo và lạc quan. Như vậy bé sẽ là người kiên định, ổn định và luôn duy trì thái độ lạc quan ở trong cuộc sống. Tên Thành thì có Công Thành, Duy Thành, Việt Thành. Tên gọi của bé là Thành, chữ tờ ở trong thần số học tương ứng số 2, biểu tượng cho sự hợp tác, cân bằng và hài hòa. Nguyên âm A mang số 1, đại diện cho sự tiên phong và lãnh đạo. Như vậy, bé có khả năng biết hợp tác và có tinh thần lãnh đạo, luôn tìm kiếm sự cân bằng trong cuộc sống. Vừa rồi là 40 cái tên dành cho bé trai. Mỗi cái tên đều mang những cái thông điệp và những cái ý nghĩa mà cha mẹ gửi gắm ở trong đó. Và đây là một cái bước đầu tiên cha mẹ chọn tên cho con. Còn bước thứ hai, cha mẹ hãy xem cả họ và tên của con có những đặc điểm như thế nào. Bởi vì họ và tên đầy đủ của con sẽ mang ý nghĩa của sứ mệnh ở trong cuộc đời của con. Điều này quan trọng hơn bao giờ hết. Vì vậy cha mẹ hãy xem tiếp video đặt tên cho con theo thần số học mà Trang đã để ở dưới phần mô tả và để ở trên link ở trên này nữa. Nếu ba mẹ thích cái video này thì hãy ấn nút like, chia sẻ và nhớ đăng ký kênh để nhận được những video ý nghĩa và những video mới nhất. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.